cách tuần dài nữa. Nếu các bạn có nhu cầu về máy CNC, máy dán cạnh, cơ bản trượt, các loại khác có thể liên hệ chúng tôi. Đây là tấm vách. Đây tấm vách khách mới cấp ra chạy thử. Trung bình nhé, cái bộ trung bình cắt vào. Điều khiển là CNC.